trời biển, tấm lòng muôn trường. Mẹ cùng cha sinh dưỡng chúng con, năm khắc khoải tháng mỏi mòn, sớm khuya tần tảo chứ héo hon một đời. Xưa nghèo túng chẳng nơi để ở, lại nhiều con vay nợ chật chồng. Cơm chẳng đủ áo cũng không, xót cha thương mẹ giữa đông tăm mưa. Xong mùa vụ cũng là vừa lúc chủ tới nhà thúc giục nợ nần. Từ bậu cửa tới giữa sân, kẻ đóng người chờ mà thóc dần vơi đi. Cứ như vậy kiên trì gian khổ, vì các con vẫn cố gượng mình. Cha chịu khổ mẹ hy sinh, nhìn cơm nhường áo thân hình xác xơ. Qua bi cực bây giờ phương trường, tuy chúng con chẳng tướng chẳng quan, luôn kính trọng biết kết đoàn, anh em nhường nhịn, con cháu ngoan nghe lời. Đã tới lúc nghỉ ngơi thanh thản, cầu mẹ cha bầu bạn dài lâu. Dù kiệu cổ rước trên vai, xin được miệt mài phụng dưỡng mẹ cha. Cuộc đời này biết lấy gì con trả công mẹ cha nuôi dưỡng sinh thành. Bao vất vả mẹ cha đành nhận lấy, để cho con được thấy ánh mặt trời. Tình của người rộng lớn như biển khơi, công nuôi dưỡng cao hơn là núi Thái. Đưa con đi hết những quãng đường dài, để đời con luôn tươi màu thắm. Bao vất vả gánh trên vai, không có ai để cho người san sẻ. Các con thơ vẫn đang còn nhỏ bé, đành ấm thầm lặng lẽ giấu niềm đau. Đời chúng con biết
biết phải sống làm sao nếu một mai mẹ cha già khuất bóng. Các con thơ lại âm thầm lặng lặng nhớ thương người nơi núi vắng rừng sâu. Thương cha mưa nắng dài dầu quanh năm vất vả đồng sâu tội ngày. Sớm hôm mài miết cây cây tuổi già sức yếu hao gầy xác thân. Vì con cha phải nhọc nhằn từng đêm xẻ gối nhường chăn con mình. Vì lo cho cuộc sống gia đình mà cha đã phải hy sinh suốt đời. Công cha thì như núi ngất trời, tình cha như nước biển khơi dạt dào. Một đời phải chịu khổ đau, công cha con nguyện sẽ khắc sâu trong lòng. Thắp hương khấn Phật con mong cha luôn mạnh khỏe như rồng đại dương. Con đi khắp nẻo đường cha là thần tượng làm gương con soi vào. Đời này cho đến về sau sinh thành núi dưỡng tâm đầu con ghi. Con chưa báo đáp được gì, chỉ cần cha khỏe thì con thì được vui. Dù bao nhiêu vàng ngọc trên đời cũng không bằng được nụ cười phụ thân. Cha nhẫn nhục trăm điều mệt mỏi, mẹ khiêm nhường vạn nỗi niềm đau. Dù cực khổ chẳng u sầu, dâng trao tình cảm thấm sâu dặm trường. Tâm cảm phục tình thương cha mẹ già âm thầm ơn hiếu lễ biển trời. Lòng khắc khoải bụng đầy vơi tròn câu trung nghĩa vẹn lời đức nhân. Cha biển cả thênh thang, cha là ngọn núi cao sang giữa trời. Cho con cuộc sống tuyệt vời với bao no ấm từ thời ấu thơ. Mẹ hiền
dìu những giấc mơ cho con chấp cánh để bay vào tương lai. Ơn cha nghĩa mẹ đóng đầy sớm hôm vất vả chưa hao gầy lao tâm. Chỉ mong con chờ có sai lầm xa vào cạm bẫy thăng trầm của thế gian. Dòng đời dù sóng gió biên man, con yêu hãy nhớ đừng gian dối lòng. Tiền tài vật chất hư không chỉ là một chút phấn hồng mà thôi. Làm người thì bề khổ đơn côi, nên con đã hiểu được rồi mẹ ơi. Từ nay cho đến muôn đời, con xin ghi khắc những lời mẹ cha, sống luôn mang những thập thà, yêu người yêu bạn và kính cha mẹ mình. Cảm ơn cả nhà nhé. Thực ra cái bài này thì mình cũng mới thấy thôi, nhưng mà thấy rất là tình cảm nên mình thích hát cái bài này. Thi thoảng buồn buồn mình lại lấy ra mình hát. Nên là không biết là mọi người nghe có thấy hay hay không, nhưng mà thực sự là mình rất thích hát những cái bài này. Mọi người thấy có được không ạ? Nhà nghe có được không ạ? Chắc giờ này mọi người cũng ngủ hết rồi, cũng không biết hát bài gì ạ. Vừa xong là hát bài. Hello bạn Thành nha. Cảm ơn Juno Tuấn nha. Cảm ơn Nguyễn Bình. Trên đời này chỉ có cha mẹ là những người Phật sống của chính bản thân mình. Có những cái mà không thể chia sẻ với ai được thì người cha người mẹ chính là những người chia sẻ cho mình. Lâu lắm rồi mình cũng rất là bận, từ Tết giờ cũng đi hát khắp mọi nơi. Nên hôm nay được rảnh cái lên giao lưu mọi người tí. Ở nhà ai ngủ hết chưa? Cảm ơn Nguyễn Khắc Dũng nha. Nghe những bài hát có những lúc mình cảm thấy cứ nghẹn nghẹn. Không biết mọi người như nào, nhưng mình thấy là có những cái rất đời thực trong đấy. Bây giờ không biết hát cái gì cho mọi người nghe nhỉ? Loa to đi anh Long, nghe nhỏ quá. Ok, để anh vặn lên nha. Sao mọi người muốn nghe gì nhỉ? Chính nhà hát đàn Việt không thôi, có khi này hay. Thank you.
hát cho mọi người nghe một đoạn văn cô bé nhé. Trên đời còn nhiều nỗi dở dang, giọng mường giọng mạn cô nói lời sơn trăng. Tì tê khiêu hót ni bách thành sao rừng uốn lưỡi tì ta tì tì sớm cô dòng chơi đôi kia núi nọ tôi lại về áng cỏ lều tranh. Dòng sơn trang tinh tình mang chút mang giang, tinh tình mang chút mang giang, mang che mang xanh đầy ngàn chắp đôi tay con bay lạy bóng cô nàng. Lộc Sơn Lâm như nước thủy triều, khi thăng khi giáng khi đầy khi vơi. Cô đố ai rẽ nước làm đôi, mặt trăng sẽ nửa mặt trời chia ba. Nay cô về đến đây ra
xa ngự để cho thanh đồng con thỏa nỗi chờ mong, hát lên cho vang vọng núi rừng. Cho chim về tổ, cho các cánh đồng mãi ở bên nhau. Người đi trước đợi người theo sau. Người đi trước đợi người theo sau. Đừng gây chia rẽ để lòng cố thêm sầu. Ai xa xôi đừng gieo thêm sầu, nhớ xuân về rồi đào nở cuối đông như đêm đen mở ánh trời hồng. Trời hồng như rừng nhớ lá, như dòng sông sâu nhớ thuyền. Sông nhớ thuyền đò ngang ấy bên đời, cô thương đồng thì lòng dạ xuống sao, nhớ thương sao xuyến đêm này. Nhớ thương sao xuyến đêm ngày, nhớ lời đồng khẩn sớ hồng ngày hôm nay. Sớ rừng